Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình lại chia sẻ với các bạn một món trứng mới với hương vị lạ nhưng mà vẫn rất là ngon để các bạn có thể làm thay đổi trong bữa cơm hàng ngày. Món trứng sốt tiêu đen. Món này chúng ta có thể làm để ăn với cơm hoặc là kẹp bánh mì cũng rất là hợp. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình nhé. Trong tủ nhà mình đang còn nửa củ hành tây, mình sẽ lấy ra luôn để làm món này. Thái mỏng sau đó cắt nhỏ ra. Có vẻ như là nửa củ hành tây hơi nhiều, chắc mình cũng sẽ không sử dụng hết đâu. Và sốt tiêu đen thì không thể thiếu tiêu được rồi. Để thơm và ngon nhất thì các bạn nên sử dụng tiêu còn nguyên hạt. Cái này thì mình có thể tìm mua ở các cái cửa hàng đồ khô, rất là dễ. Bây giờ mình cho vào trong một chiếc túi và dùng búa đập dập ra. Cho vào túi thế này thì nó sẽ không bị bắn lung tung. Tiêu hạt khi vừa mới được đập dập ra thì rất là thơm luôn. Tiếp theo trứng gà mình sử dụng là 5 quả. Mình vẫn xay vào đây thêm một chút hạt tiêu nữa. Một chút xíu muối và bột ngọt để nó tạo một cái nền vị nhẹ. Đó, khuấy đều lên. Tiếp theo thì mình sử dụng khoảng nửa thìa canh bột năng hòa vào cùng 2 thìa canh nước. Trộn đều lên và đổ vào trứng. Cho bột năng vào trứng thì làm cho trứng có cái độ mềm mọng và giữ ẩm tốt hơn. Các bạn có thể thay bằng bột bắp cũng được. Tiếp theo mình chuẩn bị một chiếc chảo, thêm vào 20g bơ. Mình đang để mức lửa trung bình nhỏ. Cái hương vị của bơ rất là hợp với cái sốt tiêu đen này, làm cho trứng thơm và béo hơn rất nhiều. Khi bơ tan hết thì mình cho trứng vào. Sau đó các bạn hãy dùng đũa hoặc là phới đảo lên liên tục để cho trứng được chín đều mà lại không bị khô. Đó, làm như vậy thì cái phần trứng sống sẽ được tiếp xúc với nhiệt liên tục, còn cái phần trứng đã chín rồi thì không bị nấu quá lâu. Rồi, mình tách trứng ra thành từng cái miếng nhỏ. Nấu cho tới khi trứng chín độ khoảng 80%, vẫn còn ướt ướt một chút thì mình sẽ cho ra ngoài luôn nhé. Một lát nữa khi mình sốt tiêu đen thì trứng chín tới là vừa. Rồi tiếp theo cho vào trong chảo khoảng 1 thìa dầu ăn. Mình sẽ chỉ sử dụng một nửa số hành tây thôi, tức là 1/4 củ. Xào trên dầu cho thơm và mềm ra. Bây giờ thì mình cho tiêu vào để cho thơm. Đảo lên khoảng tầm 4 đến 5 giây thì tạm thời tắt bếp. Mình châm vào đây khoảng 120ml nước, tức là nửa bát ăn cơm. Tiếp theo nêm vào 2 thìa canh dầu hào, 1 thìa canh nước tương hay còn gọi là xì dầu, nửa thìa canh đường và nửa thìa canh bột năng để tạo cái độ sánh cho sốt. Bật bếp lên và đảo đều cho tới khi sôi. Khi mà sốt tiêu đen đã sôi và sệt lại thì mình cho trứng vào. Mình để mức lửa trung bình nhỏ nhé. Rồi bây giờ mình chỉ cần đảo đều để cho trứng thấm và hút cái phần sốt này là được. Đó, sốt đã cạn rồi, mùi rất là thơm luôn. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món trứng sốt tiêu đen. Chỉ thay đổi một chút trong cách chế biến mà chúng ta đã có một món trứng mới rất là lạ và ngon. Trứng thì vẫn giữ được độ mềm mọng và không bị chín quá. Mùi vị thì rất là thơm của bơ kết hợp với tiêu đen. Món này rất là lạ miệng, các bạn có thể thử làm tại nhà để thay đổi trong bữa cơm hàng ngày. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.